Hôm nay là em rất vinh dự vì bạn ngoại cũng như bên kênh Nụ Cười Cuộc Sống đã đến với bản làng Lao Sa. Nói chung và cái nói riêng là đến với nhà em thì em rất vui mừng. Thì hôm nay em xin chia sẻ một chút về bản sắc dân tộc của người Mông nơi đây để cho anh chị hiểu thêm và biết nhiều người cũng như anh chị cùng với tất cả bạn bè trên toàn thế giới này cùng biết đến là người Mông cũng có một cái bản sắc, mỗi vùng miền thì cũng có một cái bản sắc riêng. Thì nguyên người Mông ở đâu đó thì bây giờ thì cũng do thời chiến tranh phong kiến thì cũng được tan rã đi rất nhiều nơi, rất nhiều phương. Thì cách đây 400 năm về trước thì người Mông đã bị đàn áp và đã tả ra tất cả các tỉnh phía Bắc này cũng như Hà Giang, Cao Bằng, Lào Cai, Điện Biên. Thì một số bộ phận từ trên Lào Cai thì đã chuyển xuống Sơn La, một số bộ phận từ bên Điện Biên, Lai Châu thì đã chuyển ra Lào, và một bộ phận từ bên Lào thì chuyển ra Thái, và từ đó một số bộ phận Thái và Lào lại chuyển ra Mỹ. Thì cũng có tuy cùng chung một nguồn gốc nhưng mà vì bị ảnh hưởng bởi văn hóa rất nhiều nơi nên bây giờ đã có sự thay đổi rất lớn. Thì nhưng mà người Mông cái duy nhất để không bao giờ mất đi đó là cái kèn này. Cái kèn này nguồn gốc là rất đơn giản. Năm xưa có một ông vua, đó là ông vua mới có điều kiện để tầm cỡ như thế. Thì ông để ra 6 thằng con trai thì ông cho đi đào tạo. Năm xưa là sáo chứ không phải là kèn. Thì 6 thằng con trai này rất tài ba. Thì 6 thằng con trai này đi học 6 cái sáo. Học thổi sáo à? Học thổi sáo. Nhưng mà 6 thằng con trai về thì kết hợp được cả 6 cái này lại với nhau. Thì vì quá thương thì ông chết đi. Và vì thổi kết hợp rất hay mà. Khi đó là gọi là chúa thì con gái lấy chồng thì thổi đưa gái đi lấy chồng. Và chết đi thì thổi đưa ông đi lên thiên đường, có nghĩa là một cái linh thiêng. Thì sau này mới truyền cho tất cả mọi người dân dưới trướng của ông là phải làm theo ông. Thì nó rất hay. Vì thế 6 cái này, nhưng mà đến mãi phát triển đến sau này thì mấy ông bảo thế bây giờ ông có 6 thằng con trai thì ông có thể làm được điều đấy, nhưng bây giờ ta để có một thằng thì làm sao mà ta thổi được cả 6 cái, ta chỉ có một cái mồm thôi. Thì sau này mới sẽ chế ra cái trung gian này. Và phải hiểu ra là thì cái trung gian này mới nghĩ ra là làm thế nào để kết hợp cả 6 thằng này. Thì phải đến mãi sau này cơ. Thì lâu sau này thì mới có một ông sẽ nghĩ ra là phải sẽ chế ra một thằng trung gian để kết hợp cả 6 thằng này lại với nhau. Thì sau này mới sẽ chế ra cái bầu này. Thì bầu này kết hợp cả 6 cái này để thổi là nó như 6 thằng thổi với nhau. 6 thằng đã thổi. Đúng rồi. Rồi. Thì mới có thằng trung gian này. Thằng này gọi là thằng trung gian à? Đúng rồi, thằng trung gian này, thằng bầu này. Còn đây là 6 thằng này. Đấy, chứ đây không phải là 7 thằng mà chỉ có 6 thằng. 6 thằng. Mà sau này người ta phát chế ra thằng này để làm thằng trung gian. Vì ông có thể có 6 con thì ông mới thổi được, kết hợp được. Phải kết hợp thì nó mới hay như vậy. Còn chứ không kết hợp lại không được. Tức là 6 người con kết hợp lại thổi thì mới hay. Đúng còn rồi. Bây giờ ví dụ như bạn ngoại chỉ có một thằng con chẳng thì hạn. Không thổi được. Không thổi, ok, đúng đấy, rồi. Đấy mới sinh ra thằng này. Thì toàn tộc Miêu, người Mông. Thực tế thì người Mông là Việt Nam mình mới gọi là Mông. Rồi sau này trên thế giới thì cũng gọi là Mông hết. Thì Mông này là do một người ông Pu Péo đặt tên cho. Ông Pu Péo à? Người quản bạ. Chứ là người Hà Giang luôn. Ông này là trưởng phòng nội vụ. Là ông là vì thật ra thì là tộc Miêu chứ không phải tộc Mèo. Vì người ta hay gọi là Mèo.
Nó là tộc Miêu, tộc Miêu của Trung Quốc. Thì sau khi di cư xuống thì người ta gọi là mèo. Thế mai sau này ông bảo gọi tiếng mèo là rất khó nghe. Thế ông mới chuyển thành gọi là Mông đi. Nhưng mà Mông là gọi là Hờ Mông, là Mông đằng trước. Thì ông này là dân tộc Pu Péo chứ không phải là người Mông. Vì ông này là trưởng phòng nội vụ của tỉnh. Thì ông này đặt cho cái tên này và sau này lấy cái tên này là người Mông. Và bây giờ chuyển thành người Mông. Vì bây giờ thì toàn bộ trên hệ thống là gọi là người Mông hết. Thì cái này kết hợp thì mới sinh ra cái này. Và người Mông là tộc Miêu của Trung Quốc. Nó sống rải rác ở hai bờ sông Hoàng và sông Trường Giang. Và nó từng có chúa để quản trị và cai trị. Tộc Miêu là tộc phát triển nhất của Trung Quốc. Phải gọi là phát triển nhất. Chả qua là ít người, nó vũ khí ít, nó thích bình yên mà. Người Mông thích bình yên. Thích bình yên chứ không thích va chạm. Không thích va chạm. Nên sau này tả ra thì mới... Chị cầm cho em sửa về cái chỗ đấy. Đây. Em đúng rồi. Em thổi thử cho bà ngoại. Đây là khen của người Mông các bạn ạ. Là một đoạn ngắn. Thì thật ra thì em vừa mới học nên cũng không chuyên, gọi là chuyên thì những người ở nhà như bố em là một trong những người là chuyên để đi. Thì kèn thì là phải có bài hài ngoại chứ không phải là bừa. Còn tất cả các nhạc cụ này là chế chứ trong tâm suy nghĩ gì thì mình làm cái đấy. Tất cả những nhạc cụ bên cả bài hát tán gái mà. Trong mồm mình muốn nói gì thì mình sẽ làm theo đề đấy. Còn cái này không chế được. Cái này là nó là có bài hẳn hoi. Cái này là bài truyền kiếp, gọi là luôn luôn truyền từ đời này ra đời khác, không chế được. Cho dù bài vui chơi để nhảy cũng là bài để truyền thụ chứ không phải là tự chế được. Là riêng cái kèn là không chế được. Là mình không thể chế linh tinh được. Vậy hả? Nó là bài của kèn. Toàn bộ nhạc cụ này là thổi theo bài hát của Như Việt mình, theo dân ca. Có nghĩa là mình đang dân ca thì trong tâm mình đang suy nghĩ hoặc đang nói về vấn đề gì đấy. Mình tự xá chế theo lời mình chứ không phải theo một cái khuôn mẫu gì đấy. Lúc bát giọng đầu tiên nhất là cùng một giọng như ông vừa nè, mình tu như thế là tất nhiên là giọng đầu tiên là nó bắt nguồn từ đấy. Chứ về sau là nó chế hết. Nhưng mà ông đấy là học có bài hàng thôi chứ và có người đào tạo từ trước. Chứ có những người mà thành thạo là người ta không cần bài hàng thôi mà người ta làm theo tâm suy nghĩ, đang suy nghĩ gì. Vì đang chém gió cùng gái hoặc đang để thật sự một câu là đang đối đáp với nhau mà. Nên nó không có bài để đối đáp đâu. Bà kia đang hát về vấn đề gì đấy thì mình phải hát bài cao hơn hoặc mình phải đáp đối cái gì giỏi hơn. Năm xưa là mấy cái nhạc cụ hoặc bài hát là để lấy nhau đấy. Ai thua ai là ai sẽ về ở ai này. Và bây giờ ai vẫn thua còn ai thì phải về ở. Đúng rồi. Có nghĩa là bây giờ chọn là như năm xưa là người ta gọi là tỷ võ chiêu thân đấy. Là
đi đấu hát hoặc đấu gì ai thua là phải như chiêu thân có. Và hiện giờ vẫn còn mấy ông mà năm xưa hát để được vợ, lấy được vợ đấy, vẫn còn đấy, vẫn còn gọi là chưa hết, và vẫn còn bây giờ họ vẫn đang sống với nhau mà. Chỉ vì mê hát quá thì tổ chức hát hò thì đi đối đáp với nhau cả ngày luôn. Cái này hát cả ngày luôn, không nghỉ ăn cơm mà. Hát đến lúc mà xin thua thì lúc đấy phải về ở với nhau. Thua thì phải về ở với nhau. Đúng rồi. Thì lúc đấy là chỉ có hai người đối đáp. Vì nếu mà đã đối đáp như thế là phải đối đến lúc nào thua thôi. Đúng rồi, thua thì phải về ở với nhau. Và bây giờ cô gọi là như họ em là của một cô đấy là cô cùng vai vệ của ông. Thì bây giờ cô đấy còn sống mà. Cô đấy thì hiện giờ đã ở trung tâm xã Sùng Làng. Vì chỉ vì hát nó thua. Chỉ vì hát thua mà về lại phải đi lấy chồng. Là thường vẫn tổ chức. Và ở đây năm nào cũng tổ chức như đấy. Năm nào cũng tổ chức nhưng mà có vào mùa nào không? Lễ Tết à? Nhưng mà bây giờ là chỉ là cái lễ chứ không phải là hát thua là phải về ở nữa. Nó chỉ gọi là cái gọi là giao lưu vui chơi chứ không phải như của năm xưa. Năm xưa không phải là tục như năm xưa nữa. Năm xưa là như thế nhưng bây giờ thì không có. Cái này là cái duy nhất là không được chế. Và cái duy nhất xem cái này cái duy nhất mãi mãi không bao giờ biến đi, mất đây đi. Là cái trừ một số trường hợp là theo đạo thì người ta mãi mãi không bao giờ biến mất. Không bao giờ biến mất. Đã là người Mông là không biến mất được. Vì phải trước khi từ cõi dương này ra cõi âm là phải có cái này đường tiến đi lên thiên đường thì mới lên được, mới đi được. Đây là món nhạc cụ truyền thống. Đúng rồi. Nó và là truyền thống và linh thiêng của người Mông. Linh thiêng của người Mông. Đây các bạn, đây là chiếc khen linh thiêng của người Mông. Rồi, bây giờ để bạn Vương Hồng sẽ chuyển sang một cái nhạc cụ khác. Tất cả các nhạc cụ này là nói một câu là để vui chơi giải trí. Và thời trẻ chưa có chồng chưa có vợ thì là để tán gái. Để tán gái. Để đối đáp. Nhưng mà gái thường thì toàn bộ nhạc cụ này gái không học. Nhưng mà gái học. Duy nhất cái này là gái học rất giỏi. Tức là gái sẽ học được cái đúng rồi. Cái này là cái gì à em? Cái này là gọi là khen môi. Cái này khen môi à? Là cái này gái học rất giỏi. Và cái khen lá đấy là gái học duy nhất hai thứ đấy là nhạc cụ. Vì hai cái đấy gái học giỏi lắm. Hai cái này là dùng để gọi ở buổi tối chứ không phải gọi vào ngày đâu. Cái này là tối và gọi rất gần. Vì cái này âm bé. Cái này gọi gần á, gọi là cách nhau bức tường thôi. Cái này gọi gái gần. Có nghĩa là năm xưa thì nó kiểu tán nhau theo kiểu qua đêm được. Thì lúc mình tới mình gọi gái thì mình ở ngoài tường. Thì mình sẽ thoái này. Cái này tức là nấp ở ngoài phía ngoài tường của người yêu ấy. Thì nhưng mà nó phải có một cái gọi là giao tình hoặc một cái gì để chứng minh là người đang thổi đấy là người của mình. Thì nó phải có ký hiệu à? Ký hiệu hết thì thằng ngủ bên trong nó biết nó thừa ấy à, không đơn giản đâu. Về đối với mối tình nhân là nó có một cái ký hiệu riêng. Ví dụ Vương Hồng đi tán vợ. Em thì không biết mấy cái này thì bây giờ theo hiện đại hết thì em học ít thôi. Còn thật ra thì em chưa dùng đến cái này để tán gái. Thế thì Vương Hồng dùng kiểu cách gì? Chiêu nào? Cách theo điện thoại hết rồi. Bây giờ là theo điện thoại hết à? Hiện đại hết rồi. Bây giờ có điện thoại rồi. Còn chứ thời xưa là không có gì để liên lạc. Thì cái này chỉ là cái gọi gần. Thì mình đến thì mình sẽ gọi. Thì nó có ký hiệu riêng. Thì mình gọi thì nếu mà gái của mình trước ngủ thì thưa thì chỉ nói chuyện rất đơn thuần bình thường. Nói chuyện qua tường. Qua tường. Đấy, và phải nói rất thật gần là nha. Đẹp. Nói rất gần. Nói chứ rất gần. Phải gọi là như một nhà này nhưng mà hai ông bà già ngủ cách tí cũng không nghe được. Đấy. Tức là, và có một chiêu nữa cơ. Giao nhau chỉ bằng tín hiệu giao nhau thì năm xưa có một cái nữa nhưng mà cái này em không biết tả là cái gì, nhưng mà cái này là một cái mà giống như cái năm xưa người ta gọi truyền thanh. Chị hiểu cái từ truyền thanh bằng dây không? Có phải là như cái ống? Đúng rồi. Cái ống của lon sữa ấy. Đúng rồi. Xong rồi người ta truyền dây. Truyền dây.
Cái đó ui chị... chuẩn lắm. Đúng rồi. Cái dây đấy truyền tốt lắm. Nói chị vì muốn ở đôi tình nhân thì người ta có cái ký hiệu riêng để nhận ra nhau. Để nhận ra nhau. Cái này thì vi vô cầu mong lọn cầu mong. Đấy, nó tùy theo âm của mình chỉnh chứ. Này. Rồi hết rồi. Vivo là tất cả các nhạc cụ thì với lại bài hát thì khi bắt giọng là đều có nguồn gốc là một từ thôi, nhưng mà về sau là biến tấu tùy theo người sử dụng nên là không có một quy luật nào đấy cả. Ai va chạm nhiều hơn, ai được học hỏi nhiều hơn và tầm kiến thức từ nhận nhận của ai nhiều hơn là người ta sẽ có biến tấu nhiều hơn, như thế thôi. Chứ nó không theo một khuôn mẫu. Bài hát cũng thế, nó không theo như bài nhạc của Việt Nam mình đâu. Bác nó giọng là chỉ có từ đấy thôi, nhưng mà từ về sau là nó sẽ biến tấu theo cái ý mong muốn và mình muốn nói đến một vấn đề gì đấy trong thâm tâm mình. Trong thâm tâm mình là mình muốn nói như đúng rồi, thì mình sẽ biến tấu là sẽ biến tấu được. Kể cả và tất cả các nhạc cụ này là thể hiện qua lời hát ấy, chứ không phải là nó có bài hát riêng, nó có bài riêng dành cho sáo, dành cho giả sử như chỉ có một bài duy nhất gọi bài nhạc thì bài đấy cũng dùng cho toàn bộ các nhạc cụ này vẫn được. Vẫn được. Chỉ dùng cho tất cả nhạc cụ này vẫn được. Là như thế. Nên là để em. Còn đây là cái này là cái sáo. Cái sáo. Chị thấy sáo của người ta ngắn như thế này thôi mà. Sáo này thì em cũng biết nhưng mà gọi là sáo mông. Sáo mông à? Cái này em cũng tự sáng chế à? Cái này là nhờ họ thôi, những người chuyên nghiệp đấy, em không làm được đâu. Còn cái này đàn nhị thì mới tự làm. Đàn nhị em tự làm à? Ôi, xíu đấy. Cái này dễ làm mà. Cô dễ chơi đàn này. Thử đi nhá. Em làm bằng cái gì đây? Cái này là gỗ này. Cái này là kiểu gỗ. Nguyên gỗ luôn. Nguyên gỗ luôn. Nguyên gỗ mà. Cái này là chai Pepsi, chai bẻ áp ấy. À, chai Pepsi, chai bẻ úp lên. Cái này là chai bẻ. Mình phải làm bằng da thì âm thanh ra là bằng da. Đúng rồi, nhưng mà vì không có loại da nào mỏng mà để làm nó đẹp vì rất khó tìm. Rất khó tìm. Cho nên là em lấy cái lon bẻ úp. Bẻ áp đây. Gọi là bẻ áp đây. Đây là cái lon giống như lon Coca của ta uống ấy. Đúng rồi, còn lon Coca thì mình cắt cho mình ốp lên cho mình khò lại cho nó. Cái này là con cái giấy của nó em dùng bằng cái gì? Dây này phanh xe đạp. Phanh xe đạp. Có đâu, đắt nghĩa là phải dùng bằng cái dây đằng nhà của Việt mình mới, dây gì nhỉ? Quên mất, dây đằng nhị ấy. Của Việt mình mới chuẩn. Nhưng mà mình không có. Thì em lấy cái dây phanh xe đạp. Đúng rồi,
bổ ra để ra. Bạn vương hồng thật là siêu. Cái này cũng là dây phanh dây đẹp. Ồ không, cái đây là đuôi ngựa đấy. Ồ, cái này là lông đuôi ngựa. Đúng rồi, lông ngựa đấy. Lông ngựa à? Lông của đuôi con ngựa. Đúng rồi. Còn cây này thì là trái hót trúc. Siêu thật. Ngoại thử nhá, bạn ngoại thử nhá. Được kẹp giữa, bị kẹp giữa là nó bị mất âm. Kẹp thế này thôi. Kéo đi, kéo nhẹ. Vừa kéo vừa đẩy, vừa đẩy vừa kéo vừa đẩy vừa kéo. Có phải ở trên này không? Có chứ, tùy theo chỉ âm theo ngón mà. Trên mình chỉ cần đụng nó tùy theo từ đoạn đấy, mình phải chơi gọi là chơi lâu mới, vì em con chị nhìn đấy, vị trí nào nó mới âm mới chuẩn đấy. Còn có cả dây chỉnh nữa, khó lắm. Cái đàn nhị của bạn Vương Hồng sáng chế cho nên nghe tiếng có vẻ không bị râu rĩ các bạn ạ. Chứ ngoài vị trí này vị trí này à? Chị nhìn nha, căn vị trí phải căn vị trí đúng âm mới chuẩn. Còn đây chị nhìn nhá, em kéo xuống nó bị rèn. Khi mình giữ vào nó bị rè âm. Còn nếu căn chuẩn là âm nó khác hẳn. Nghe cái tiếng nhị của Vương Hồng nó không bị rầu rĩ. Ngoài đã từng được nghe cái tiếng nhị của một số cái công việc nghe nó buồn và thê thảm lắm. Nhưng mà sao nghe cái tiếng nhị của bạn Vương Hồng nghe vui vui. Chắc là do tiếng mà. Cái này là tạo niềm vui chứ tạo không phải vui. Buồn. Đúng rồi. Đây là chắc là do được chế tác từ cái ống loáng bảy ốc cho nên là cảm giác nó vui. Tùy vị trí này cũng do mình chỉnh, nhưng mà chỉnh âm để khi mình kéo nó không bị tạp âm, có nghĩa là nó bị rè. Cái này phải học, nó là quá trình. Có lẽ ngoài phải có một quá trình, phải có một quá trình phải học. có một quá trình với cả phải có năng khiếu nữa. Không đến rồi cũng học được. Cũng phải có năng khiếu. Cảm ơn Vương Hồng. Tiếp tục cho mọi thưởng thức và mọi người thưởng thức thêm mấy cái nhạc cụ kia đi. Cái sáo mông cũng thấy khác. Sáo của người ở dưới suối bạn ngoại thấy là nó ngắn ấy. Sáo này gần như tiêu nhưng mà âm thanh lại không giống như tiêu. À thế à? Thôi bỏ trứng đi ngoại. Đây. Sáo này dài hơn làm một tí. Đây là sáo mông các bạn ạ. Nhịp.
Cái này để hơi nhiều á. Lấy hơi nhiều. Thôi cái này mệt nhỉ? Hơi nặng. Hơi nặng nên phải có một cái gì để hộ mình đỡ. Chứ tí nữa mỏi tay lắm. Cầm lên mỏi lắm. Thôi cho chị xem. Chị thử nên thổi một lúc là cảm thấy mỏi cái tay này, mình phải có cái gì đỡ hộ đầu cái kia thì nó đỡ nặng hơn. Cái này giống như là thanh bảo kiếm ấy chứ. Tiêu sáo của người giới kia chị thấy này, nó chỉ ngắn bằng chừng này thôi. Cũng có tiêu là cũng dài như thế, nhưng mà tiêu là thổi khác. Còn đây là sáo mông à? Nguyên sáo mông. Và người Kinh không ai làm được sáo âm này như này đâu. Thật sự tuy có thể âm còn hay hơn, nhưng cái âm chuẩn để biểu cảm được cái giọng hát và cái lời nói với tiếng nói của người Mông là phải có người Mông. Phải có người Mông làm. Thì mới chuẩn cái âm của người Mông. Đây có 4 nốt. Đây có 4 nốt này. 4 nốt thôi. Hai cái này là cái gì? Hai cái đấy chỉ treo, để móc treo thôi. Chỉ đến đấy là hết đúng không? Không, nó có nghĩa là nó có thông ra chứ. Thông hết. Nó thông ra hết à? Thông hết, nhưng mà hai cái lỗ đấy không tác dụng gì cả. Nó bị bịt ở trên này. Đốt này. Bịt ở ngay đốt này. Bịt ở đốt này. Nó bắt đầu thông từ cái đốt này xuống đến hết. Thế à? Không sai gì mà không. Đúng rồi, chỉ thấy một cái tia sáng rất là nhỏ. Mà lại ra. Cái này làm bằng thanh gì đấy à? Trúc đen. Trúc đen. Cũng là của vùng núi Hà Giang. Đúng. Có. Đây là cây sáo bông các bạn ạ. Đấy. Còn nhạc cụ tiếp theo là cái gì à? Tiếp theo nhạc cụ tiếp theo thì có duy nhất món này thôi. Còn duy nhất món này. Cái này gọi là gì em? Cái này đàn này. Đàn gì? Đàn guitar như đàn mình thôi, nhưng mà nó là của người Mông. Và người Mông để biểu diễn cái tiếng nói và cái bài hát của người Mông thôi. Thế à? Và cái này không dùng tay gậy. Dùng cái gì? Dùng bên này để gậy. Cho chị xem nào. Là cái gì đây à? Gọi là nhựa thôi. Nhựa thôi. Rồi. Rất là vui luôn ấy. Thực sự thì các bạn ạ, tối hôm nay Ngoại đã được biết rất là nhiều về những cái nhạc cụ của người Mông. Trước tiên là cái khen. Cái khen của người Mông. Cái khen này là một cái nhạc cụ vô cùng linh thiêng, và gọi là nhạc cụ truyền thống của người Mông này. Cái này là sáo của người Mông như lúc nãy bà Ngoại đã nói. Nhị tự chế cũng được nghe rồi. Còn bây giờ là đang là tiếng đàn của người Mông, gọi là guitar của người Mông đấy. Nghe rất là bản sắc. Không có thể vừa đàn vừa hát không? Cái này vì khi mình đàn ấy thì cái tiếng hát nó không phải đi nhanh. Thì mình hát ấy thì nó sẽ bị chậm, nên cái âm nó không rời không liên tục, nó bị rời dạng đi, nên nó cái tiếng không hay á. Để dạng biểu diễn riêng thì câu mong cu sa có cho tí to. Lời dịch ra nghĩa là như nào? Nàng nếu mà về chuẩn ấy thì
phải nàng ơi nàng ơi, nàng ơi nàng ơi, ta tiếng chàng tới nửa chân đồi, ta tiễn nàng đến nửa chân đồi. Xa cách lần này không biết bao giờ gặp lại. Nó là nhiều từ, nó là mấy cái này là do mình biến tấu. Do mình biến tấu, do mình muốn nói như thế nào với cô gái ấy thì mình biến tấu. Mình biến tấu và mình hát đây. Và giả sử tất cả những cái này thì nó có một cái tiếng gọi chung là một lời hẹn. Thì khi mình tới một chỗ nào đó rất thoáng để mình thể hiện cái bản nhạc của mình để cho người yêu mình nghe thấy, thì mình hẹn là đến địa điểm này, và không biết là đến bao giờ, nhưng mà khi nào nàng nghe thấy cái bài hát này thì là do ta đã đến và hẹn nàng ra đây để gặp nhau. Thì lúc đấy mình sẽ thể hiện tất cả các nhạc cụ ra, thì mình phải gọi để được gái để ra. Nguyên để tất cả các nhạc cụ thì khen lá là em không biết chơi. Chỉ có nguyên cái khen lá là em biết chơi. Cho chị xem cái đàn này được không? Được. Cái khen lá này em không biết chơi. Vì từ nhỏ là em đi học từ nhỏ nên không được chơi, nên khen lá là không biết chơi. Nhưng một trong những cái thứ mà vui nhất và tiện nhất chỉ có khen lá. Thì chỉ đi tới đâu ở đâu cũng có. Ở đâu cũng có và mình cũng có thể biểu diễn được. Thì chỉ có khen lá. Còn cái này, cái đàn guitar của người Mông này lần đầu tiên bạn ngoại được thấy. Cái này là 4 giây. Đúng rồi. Cái này là Vương Hồng tự làm hay là tự sao? làm hết. Cái này cũng mình tự sáng chế ra, và dây này chính là dây phanh xe cũng đạp. Là dây phanh xe đạp. Đây cũng vậy các bạn này. Cây guitar này cũng được Vương Hồng tự sáng chế ra, và 4 sợi dây đàn này cũng đều là phanh xe đạp. Các bạn thấy có kỳ diệu không? Các bạn nam ở trên vùng cao trên này thật là dễ thương, cái gì cũng biết làm. Còn cách thể hiện tình cảm với người con gái bình thường thì cực kỳ dễ thương, cực kỳ lãng mạn. Hẹn nhau ra một cái điểm nào đó, xong rồi là thể hiện cho nàng biết tất cả các cái nhạc cụ mà mình biết, để nàng cảm nhận được rằng là tình yêu ta dành, nhớ nhung và thương yêu, tình yêu ta dành cho nàng là rất là lớn, là tất cả. Đấy. Cà phê rượu ấy. Uống rượu. Xin mời là gì? Uống rượu là gì? Hầu chớ. Hầu chớ. Hầu chớ. Hầu chớ là uống rượu. Chờ nè hầu chớ, mời mọi người rượu. Mời mọi người. Hầu chớ. Chờ nè hầu chớ. Chờ nè hầu chớ. Xin mời mọi người uống rượu ạ. Mọi người uống rượu cùng với bạn ngoại và Vương Hồng nhé. Tiếng Mông là từ đơn nghĩa, y hệt như tiếng Anh. Nó không đa nghĩa. Tức là một từ nó có nhiều nghĩa. Đúng rồi. Một từ là có nhiều nghĩa. Nó cái rượu gì mà thơm. Rượu này cũng rượu ngô nhỉ? Mày tao thì cũng là ai và diêu, y hệt như tiếng Anh. Mày với tao thì là như ai như anh thôi, ai và diêu là như mày tao, và anh em cũng sư hô y hệt luôn. Đấy, nó không có phân biệt. Chỉ có bố mẹ là vẫn là bố mẹ như tiếng Anh thôi. Y hệt như tiếng Anh thôi. Nói được là từ tiếng Mông là giống y hệt tiếng Anh. Và người Mông nó có chữ viết riêng, có bài hát riêng, là có chữ viết riêng, tiếng nói riêng. Rất là vui các bạn ạ. Một buổi tối hôm nay thật là thú vị khi được cùng với em Vương Hồng đây đàm đạo về cái vấn đề âm nhạc và các cái nhạc cụ truyền thống của người Mông. Ngoại cũng được khai sáng ra nhiều. Thực ra là bây giờ mới biết được là cái cách hẹn hò của các bạn nam dành cho các bạn nữ này. Rồi là biết được rõ ngày xưa thì ngoại cũng đi nhiều và cũng đã tìm, em cầm cái này đi không nó hỏng mất, cũng đã tìm mua được một cái khen của người Mông, nhưng chưa hiểu được cái nguồn gốc lịch sử và cái sự linh thiêng của nó. Thì bây giờ ngoài qua em Vương Hồng thì ngoại đã hiểu được nguồn gốc lịch sử ra đời của chiếc khen Mông này, và ngoại càng cảm thấy trân trọng và khâm phục cái suy nghĩ, cái ý tưởng của người Mông khi làm ra chiếc khen này. Còn trên tay ngoại là chiếc đàn guitar rất là dễ thương do chính bạn Vương Hồng tự chế. 4 sợi dây đàn cũng bằng phanh xe đạp luôn. Mà tiếng nghe rất là hay. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Buổi tối hôm nay thì ngoại chỉ muốn giới thiệu với các bạn đến với các bạn
những cái nhạc cụ truyền thống của người Mông và cái bản sắc văn hóa văn nghệ của người Mông. Trước khi kết thúc và chào tạm biệt mọi người, bạn Ngoại muốn nhờ bạn Vương Hồng đây thổi một bản khen Mông để cùng với mọi người thưởng thức. Vương Hồng có thể sẵn sàng tặng cho mọi người một bản khen Mông không? Mình xin sẵn sàng. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Mình sẽ tặng một bài trước khi mọi người đi ngủ. Chúc mọi người ngủ ngon. Tốt quá, cảm ơn Vương Hồng. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người. Chào các bạn, hẹn gặp lại nhé.